các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc những cái bông hoa trái tim 5 cánh như thế này rất là xinh xắn luôn ha. Chúng ta có thể là đánh dấu vào những quyển sách, quyển tập, quyển vở của chúng ta nha, hoặc là treo túi nè các bạn, rất là xinh xắn. Cái này các bạn có thể là tận dụng những cái len thừa để mà chúng ta móc nha. Phối 2 màu hoặc là 3 màu đều được. Các bạn sẽ làm quà tặng nè, hoặc là kinh doanh thêm những cái mẫu móc nhỏ nhỏ xinh xinh như thế này cũng rất là hot trend đó các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu bông hoa trái tim này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái bông hoa trái tim này nha. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình len sợi tự do nha, có thể phối 2 màu hoặc là 3 màu giống như mình. Đây là màu đậm, màu nhạt, hoặc là từ màu nhạt chuyển sang màu đậm nha. Và kim móc mình sử dụng cũng là tự do luôn nè. Các bạn muốn sản phẩm to thì sử dụng kim móc nó to hơn ha, nhỏ thì chúng ta sẽ sử dụng nhỏ lại. Ở đây là mình móc kim 2.5 nè, màu vàng, còn màu tím thì mình móc kim là 2.0. Rồi tới cái thứ ba này mình cũng sẽ móc cái size là 2.5 luôn nha. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái màu đầu tiên, cái phần nhụy, cái phần nhân nè, để mà chúng ta móc nha. Và mình cũng sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào, kéo len qua, móc lên 3 mũi móc xích. 3 mũi móc xích này tượng trưng cho một mũi móc kép. Móc lên thêm cho mình một mũi móc xích nữa. Mũi móc xích này là khoảng cách của những mũi móc kép nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc vào vòng tròn này một mũi móc kép. Như vậy ở đây mình đã có được là một kép, một mũi móc xích và một kép. Tiếp tục làm cho mình thêm 8 lần nữa ha. Rồi một mũi móc xích nè, một kép, một xích, một kép, một xích, một kép, một xích, một kép. Ở đây là được mấy này? 2, 4, 6 rồi nè. Một xích, một kép là 7, một xích, một kép là 8, một xích, một kép là 9, một xích, một kép là 10. Rồi mình kiểm tra lại một lần nữa ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Được 10 mũi móc kép rồi. Không quên cái mũi cuối cùng cũng phải có là một mũi móc xích nữa nha. Rồi chúng ta sẽ kéo rút cái vòng tròn này cho nó khít lại và trượt mũi vào chân móc xích thứ 3, từ dưới điểm lên 1, 2, 3, đâm kim vào đây, tạo một mũi dời, móc lên một mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ cắt len nha. Sau đó rút cái này lại, lấy cho mình cái màu thứ hai. Rồi bây giờ ở hàng móc thứ hai chúng ta sẽ móc cái len màu đậm trước. Ở này là mình móc cái len màu nhạt nè. Bây giờ mình sẽ đổi lại thử xem coi nó sẽ ra như thế nào ha. Và chúng ta sẽ đâm kim vào từng cái khoảng trống của một mũi móc xích trước đó đó, để mà chúng ta móc cái hàng móc thứ hai nha. Các bạn sẽ đâm kim vào cái khoảng trống bất kỳ, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc này, móc một mũi móc đơn. Sau đó chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích, nẹp cái phần màu hồng này vào trong mũi móc luôn nha. Và chúng ta sẽ đâm kim qua cái chân cái khoảng trống tiếp theo, móc một mũi móc kép, lên một mũi móc xích, móc một mũi móc kép, lại lên một mũi móc xích, móc một mũi móc kép. Rồi ở đây là chúng ta đã hoàn thành cái cụm này rồi. Chúng ta lại móc một mũi móc xích và móc một mũi móc đơn vào cái khoảng trống tiếp theo. Như vậy đó hoàn thành là một cánh này nè các bạn. Một cánh của chúng ta là bao gồm là một mũi móc đơn lên một mũi móc xích, sau đó là sẽ móc 3 mũi móc kép cùng một chân. Khoảng cách của những mũi móc kép sẽ là một mũi móc xích. Móc xong cái cụm kép này rồi chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích và móc một mũi móc đơn vào cái chân móc cái khoảng trống tiếp theo nha. Rồi bây giờ muốn móc cái cánh tiếp theo, các bạn cứ việc móc lên một mũi móc xích nè,
và chúng ta thực hiện cái cụm kép, một kép, một xích, một kép, một xích và một kép. Xong kép rồi các bạn lại móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ nẹp cái phần len thừa màu trắng vô nè, và móc một mũi móc đơn vào cái khoảng trống tiếp theo. Mình đã làm được 2 cánh này nè, còn 3 cánh nữa thì các bạn sẽ móc hoàn thiện tới cái cánh thứ 5 luôn nha. Kết thúc hàng móc thì chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích và trượt mũi vào cái chân móc mũi móc đơn đầu tiên. Nếu mà các bạn không có đổi màu len thứ 3 thì từ đây nè các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích ha, và chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào cái chỗ một chân móc mũi móc kép đầu tiên ở cái cụm này luôn nha. Rồi nhưng mà cái này đó mình sẽ đổi màu cho nên là mình sẽ cắt len ở đây. Cái này mình không có cần móc lên một mũi móc xích đâu, mình sẽ cắt len luôn. Rồi mình sẽ rút nó lại và di chuyển cái cọng len này xuống phía dưới, rồi lấy cái màu len thứ 3. Rồi như vậy là chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc mũi móc kép đầu tiên chỗ này. Các bạn kéo cái len màu thứ 3 qua, móc lên một mũi móc xích. Chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn và một mũi nửa kép vào trong cùng một chân móc, kéo nó lại. Sau đó chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích, móc một mũi móc kép vào cái chân móc kép thứ 2 nè, một mũi móc kép vào cái chân móc thứ 2 ở đây, chân ở giữa, móc lên 3 mũi móc xích và chúng ta sẽ trượt mũi vào, nẹp cái phần len thừa màu hồng luôn đi các bạn, và chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cùng cái chân móc đó luôn nha. Lại tiếp tục móc lên 3 mũi móc xích và móc một mũi móc kép vào trong cùng chân móc đó nữa, rồi móc lên một mũi móc xích. Chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép vào cái chân móc kép thứ 3 cộng với một mũi móc đơn. Rồi ở đây là các bạn thấy là trái tim của chúng ta nè chia ra 2 phần, phần nhọn ở dưới rồi phần phía trên nè. Còn nếu mà ở đây thì các bạn thấy là nó gõ trái tim hơn nè ha. Đó, quấn ở đây và ở đây nó gõ hơn. 2 màu thì nó sẽ gõ, còn 3 màu thì chúng ta phối cho nó đẹp thêm thôi. Và bây giờ xong cái cánh trái tim ở bên này, chúng ta sẽ di chuyển qua cái cánh tiếp theo để mà chúng ta móc y hệt như bên đây ha. Móc vào bên đây một mũi móc đơn cộng với một mũi nửa kép, tiếp tục móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ móc một mũi móc kép vào chân móc kép ở giữa nha, lại móc lên 3 mũi móc xích và chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc này, móc lên 3 mũi móc xích, lại móc một mũi móc kép nữa vào đây, móc lên một mũi móc xích và chúng ta lại móc một mũi nửa kép và một mũi móc đơn. Xong cánh trái tim thứ 2. Rồi còn 3 cánh còn lại các bạn sẽ hoàn thiện luôn nha. Mình đã móc xong tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc mũi móc đơn đầu tiên nữa nha. Các bạn trượt mũi, rồi chúng ta sẽ cắt len đi, cắt ra một đoạn len dài xíu đi các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đây nè, các bạn kéo nó lên ha. Rồi ở đây là mình sẽ để cái cọng này để mà mình treo cái này giống như là cái tăng đưa đó các bạn. Đó, mình muốn nó dài hay là muốn nó ngắn gì đó thì tùy nha. Rồi chúng ta sẽ khóa nó lại nè. Nếu mà các bạn bằng cái chỗ này nó hợp lý rồi thì chúng ta sẽ ngưng cái tăng đưa này và chúng ta sẽ cố định nó lại luôn nha. Đây, cố định nó lại là bằng cách chúng ta sẽ kéo nó qua chỗ này, rồi tạo cho mình một mũi móc xích. Đó, rồi nó không có bị chạy len nữa. Rồi chúng ta sẽ đưa nó qua bên phía bên đây, giấu nó đi, rồi lát nữa cái chúng ta sẽ cắt len luôn.
cái chỗ nào mà cần giấu len á, thì chúng ta giấu len rồi các bạn sẽ cắt len luôn nha. Để rồi lấy kéo cái chúng ta sẽ cắt bỏ cái phần này và các bạn cắt bỏ hết nha. Nè, nếu mà các bạn thấy nó xéo qua thì chúng ta có thể là di chuyển nè, đâm kim ở phía bên này ha, kéo cái cọng len về phía vô trong nè, đó là nó ra chính giữa rồi nè. Các bạn tự do mà chúng ta ấy. Rồi cái này có thể là lấy cái hạt gỗ á, các bạn đưa nó vô phía bên đây cũng được nữa ha, nếu mà các bạn treo cái túi xách. Còn nếu mà chúng ta làm cái đánh dấu á thì chúng ta cứ để nó làm gì thôi nè, cứ để nó làm gì nè, dễ thương. Lấy ra cái là thấy cái bông hoa xịn sò rồi. Cái này á, thì mình dùng cái mũi trượt để khóa những cái trái tim này lại. Thì nếu mà các bạn thích cái khóa này ví dụ như kết thúc cái phần trái tim thứ nhất xong rồi các bạn khoan móc qua cái trái tim thứ hai ha, các bạn sẽ trượt mũi vô cái chân móc mũi móc đơn á, rồi từ cái chân móc mũi móc đơn này nè chúng ta sẽ móc cái bên trái tim thứ hai, cái màu cuối cùng á, cái phần màu vàng đậm này nè. Như vậy á, thì nó sẽ mình thấy nó cũng đẹp hơn nữa đó. Còn cái này là mình móc nó ngang luôn nè, đó mình móc nó ngang luôn thì mình thấy nó cũng đẹp, nhưng mà nó thấy nó không có đẹp bằng cái này nè. Rồi mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc hoa này nha. Trời ơi, cưng quá ha các bạn. Cái này tận dụng những cái len thừa mình làm, mình tặng bạn bè người thân gì cũng hết sức là ý nghĩa luôn, mà giải quyết được một mớ len. Tại vì mỗi màu chúng ta cần có chút xíu cho nên là ngợi, đúng không? Mình hy vọng là các bạn ai cũng sẽ móc đẹp cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.